10 hiệu ứng tâm lý hữu ích cho cuộc sống của bạn. Chào các bạn. Có bao giờ bạn tin rằng mình có thể làm chủ được cơ thể, hành vi, suy nghĩ và quyết định của mình hay không? Ồ, không đâu. Trong thực tế, có rất nhiều yếu tố gây ảnh hưởng đến quyết định của bạn, mà thậm chí bạn chẳng hề nhận ra điều đó. Tâm lý học là một lĩnh vực vô cùng thú vị. Những hiệu ứng tâm lý sau đây xuất hiện ở khắp mọi nơi trong cuộc sống. Việc hiểu và vận dụng các hiệu ứng tâm lý này sẽ giúp bạn chủ động hơn trong việc điều chỉnh hành vi của chính mình. 1. Hiệu ứng ngưỡng vào. Trong cuộc sống hàng ngày có một hiện tượng như thế này. Khi bạn nhờ một người khác giúp đỡ, nếu vừa mới bắt đầu đã đưa ra yêu cầu quá cao thì rất dễ bị cự tuyệt. Ngược lại, nếu đầu tiên bạn đưa ra yêu cầu nhỏ thôi, sau khi người khác đồng ý rồi hãy tăng thêm yêu cầu thì sẽ dễ đạt được mục tiêu hơn. Hiệu ứng này các nhà tâm lý gọi là hiệu ứng ngưỡng vào. Hiệu ứng này được vận dụng khá hữu hiệu trong giáo dục con cái trong gia đình. Hãy yêu cầu thấp thôi, khi trẻ đã làm đúng rồi, hãy cho chúng sự khẳng định và biểu dương khích lệ. Thế thì những yêu cầu tăng dần sau đó sẽ khiến trẻ vui vẻ thực hiện hơn. 2. Hiệu ứng vượt ngưỡng hay còn gọi là hiệu ứng quá giới hạn. Tác giả nổi tiếng của Mỹ Mark Twain có một lần nghe mục sư giảng trong nhà thờ. Lúc đầu, ông cảm thấy mục sư giảng rất hay, rất cảm động và ông đang dự định sẽ quyên góp tiền. Nhưng qua 10 phút, mục sư vẫn chưa giảng xong, ông bắt đầu có chút mất kiên nhẫn nên quyết định sẽ quyên góp một ít tiền lẻ thôi. Qua 10 phút nữa, mục sư vẫn tiếp tục giảng, thế là ông nghĩ không quyên góp nữa. Hiện tượng tâm lý này được gọi là hiệu ứng quá giới hạn hay hiệu ứng vượt ngưỡng. Nghĩa là khi kích thích quá nhiều, quá mạnh và thời gian tác động quá lâu sẽ dẫn đến tâm lý cực kỳ khó chịu và phản kháng. Hiệu ứng này thường xảy ra trong giáo dục con trẻ. Trong gia đình, khi đứa con phạm lỗi, bố mẹ cứ nhắc đi nhắc lại chuyện đó cùng lời khiển trách, sẽ khiến con từ buồn bã, bất an chuyển sang mất kiên nhẫn, thậm chí chán ghét. Một khi bước quá sẽ xuất hiện tâm lý và hành động phản kháng, kiểu lần sau mình sẽ lại làm như vậy. Vì thế, sự khiển trách của bố mẹ dành cho con cái không được vượt quá giới hạn. Đối với trẻ, phạm lỗi một lần chỉ phạt một lần. Cho dù muốn nhắc nhở thì cũng không nên lặp lại đơn thuần mà phải thay đổi góc độ và cách nói. Như thế trẻ mới không cảm thấy lỗi của mình cứ bị giữ mãi không buông mà sinh ra tâm lý chán ghét, phản nghịch. Tương tự như vậy đối với việc con cái phản ứng với bố mẹ. Khi con cái mắc lỗi hoặc làm điều gì sai sẽ được bố mẹ nhắc nhở. Nhưng trong trường hợp mắc lỗi quá nhiều và vượt quá giới hạn chịu đựng, bố mẹ sẽ không thể chịu đựng được. Từ đó dẫn đến phản ứng như bực bội, khó chịu, la mắng. Đặc biệt trong các mối quan hệ, một khi đối xử cực đoan và chịu đựng sự vượt quá giới hạn sẽ dẫn đến tình trạng tức nước vỡ bờ hay giọt nước tràn ly và kết quả rất khó hàn gắn được. Vì vậy trong các mối quan hệ không nên làm điều gì quá giới hạn, ví dụ như đừng trêu đùa quá, đừng thô lỗ quá, đừng vô tâm quá. 3. Hiệu ứng tăng giảm. Trong giao tiếp, bất cứ ai cũng đều hy vọng sự yêu thích và ưu tiên của đối phương dành cho mình không ngừng tăng lên, chứ không phải là không ngừng giảm đi. Rất nhiều người bán hàng nắm được tâm lý này của khách hàng, nên khi cân món hàng, họ luôn lấy một phần nhỏ để lên, rồi từ từ thêm vào cho đủ số lượng, chứ không lấy một phần lớn rồi sau đó lại bớt ra. Mặc dù cả hai cách đều đạt kết quả như nhau, nhưng hành động thêm vào sẽ khiến khách hàng cảm thấy hài lòng hơn rất nhiều. Khi chúng ta đánh giá ai, thường khen trước, chê sau, nhưng cách này xem ra không lý tưởng lắm. Tốt hơn hết là chỉ ra những lỗi lầm rồi sau đó khích lệ bằng những thành quả đạt được. Như thế họ sẽ dễ dàng tiếp thu ý kiến của bạn và thiện chí sửa chữa hơn. Bởi vì khi được khen ngợi thì chúng ta dễ dàng quên đi lời chê trách trước đó. Cũng giống như khi bạn ăn một miếng rất đắng trước, sau đó mới ăn phần ngọt, thì dư vị cuối cùng mà bạn cảm nhận là vị ngọt, chứ không phải là vị đắng. 4. Hiệu ứng ám thị hay còn gọi là hiệu ứng đóng ký hiệu. Ám thị là quá trình tác động một cách trực tiếp hoặc gián tiếp
lên tâm lý con người nhằm mục đích điều khiển họ thực hiện yêu cầu nhất định. Trong Thế chiến thứ hai, Mỹ do binh lính không đủ nên đã đưa tù nhân ra tiền tuyến chiến đấu. Mỹ đã đặc phái vài chuyên gia tâm lý đến huấn luyện các tù nhân này và theo họ ra tiền tuyến. Trong thời gian huấn luyện, các nhà tâm lý bắt mỗi người mỗi tuần phải viết một lá thư tỉ mỉ cho người thân nhất của mình. Nội dung thư như sau: biểu hiện của tù nhân trong ngục tốt như thế nào, tự cải tạo mình như thế nào, vân vân. Sau 3 tháng ra tiền tuyến, nhà tâm lý lại yêu cầu họ viết thư rằng họ đã phục tùng chỉ huy như thế nào, chiến đấu dũng cảm ra sao. Kết quả là biểu hiện của đội tù binh này không hề thua kém binh lính thực thụ. Họ trở thành giống y như những gì trong thư họ viết. Hiện tượng này được gọi là hiệu ứng đóng ký hiệu, còn có tên gọi khác là hiệu ứng ám thị. 5. Hiệu ứng gió nam. Hiệu ứng này bắt nguồn từ câu chuyện ngụ ngôn của tác giả người Pháp Jean de La Fontaine. Gió Bắc và gió Nam thi uy lực với nhau xem ai thổi rơi áo khoác của một người đi đường. Đầu tiên là gió Bắc thổi, những luồng gió thật mạnh và thật lạnh, lạnh đến thấu xương. Kết quả là người đi đường càng quấn áo chặt hơn. Gió Nam bắt đầu từ tốn lay động, gió thật dịu và ánh mặt trời thật đẹp, khiến người đi đường cảm thấy như mùa xuân tràn ngập. Vậy là họ cởi áo khoác ra và thưởng thức bầu không khí dễ chịu ấy. Cuối cùng, gió Nam đã chiến thắng. Gió Nam trong câu chuyện sở dĩ đạt được mục đích là vì nó đã thuận theo nhu cầu nội tại của con người. Phản ứng tâm lý sinh ra do được kích thích cảm giác cá nhân và nhu cầu muốn thỏa mãn mình chính là hiệu ứng gió Nam. Ở phương Đông có câu lấy nhu trị cương hay lạt mềm buộc chặt cũng có thể hiểu theo nghĩa này. Trên đây là 5 hiệu ứng tâm lý giúp ích cho cuộc sống của bạn. Nếu các bạn thấy hay thì like cho video và nhấn đăng ký kênh để theo dõi 5 hiệu ứng tiếp theo ở phần 2. Cô giáo Minh Nhon trân trọng cảm ơn các bạn đã theo dõi. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở những video sau.